Cư dân ở miền Đông Bắc Nhật Bản bình tĩnh trước động đất tin từ Ishinomaki. Một trận động đất mạnh 7,3 độ Richter hôm qua đã xảy ra tại Nhật Bản, gây ra sóng thần cao tới 1 thước gần thành phố cảng Ishinomaki. Các cơn sóng không tràn qua bức tường, bao cát và khá nhỏ so với những con sóng tàn phá vùng biển sau trận động đất vào tháng 3 năm ngoái. Gần 20.000 người đã bị thiệt mạng trong thảm họa đó và dẫn tới cuộc khủng hoảng nguyên tử tồi tệ nhất thế giới trong 25 năm qua tại nhà máy Fukushima Daiichi. Thảm họa cũng đã làm nhiều dân cư phải trở thành vô gia cư, phải cư ngụ trong những nơi tạm trú. Và lần này thì mọi người không còn lúng túng trước trận động đất mạnh. Trận động đất ngày hôm qua được đo thấp hơn mức độ 5 theo địa chứng kế của Nhật Bản, làm lung lay nhiều tòa nhà xa tới tận thủ đô Tokyo. Mức rung chuyển thấp hơn mức độ 5 có nghĩa là có một số thiệt hại về đường xá và nhà cửa, ít khả năng chống đỡ động đất.